đám cưới mình hôm nay em vui nhất. Bao nhiêu ngày mong ước với ngóng trông, bạn bè đông ta làm lễ tình hồng, cùng anh duyên vợ chồng chúng ta thuộc về nhau. Đám cưới mình đêm nay em sinh nhật, hai bên họ ba má cũng vui lắm. Vuốt chuồng dâu ông già vẫy tay mừng, kìa em sao thẹn thùng, pháo vui nổ đùng đùng. Anh sẽ đưa em cùng về căn nhà xinh xinh, xin thăm hai đứa mình dìu nhau trong cuộc sống. Ta sẽ đưa nhau cùng vào khung trời mênh mông, say đắm trong giấc mộng đầm ấm nghĩa vợ chồng. Đám cưới mình bạn gần bạn xa đến, rất chân tình ai cũng chúc trăm năm. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Đám cưới mình hôm nay em vui nhất, bao nhiêu ngày mong ước với ngóng trông. Bạn bè đông ta làm lễ tình hồng, cùng anh duyên vợ chồng chúng ta thuộc về nhau. Đám cưới mình đêm nay em sinh nhật, hai bên họ ba má cũng vui lắm. Vuốt chuồng dâu ông già vẫy tay mừng, kìa em sao thẹn thùng, pháo vui nổ đùng đùng. Anh sẽ đưa em cùng về căn nhà xinh xinh, xin thăm hai đứa mình dìu nhau trong cuộc sống. Ta sẽ đưa nhau cùng vào khung trời mênh mông, say đắm trong giấc mộng đầm ấm nghĩa vợ chồng. Đám cưới mình bạn gần bạn xa đến, rất chân tình ai cũng chúc trăm năm. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai
hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ gieo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuần hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Trong con tim anh như luôn vang lên
say, ôm bay đến xa ngập trời. Bao đêm cô đơn lang thang, anh mong em trong tay cho quên đi buồn phiền. Xin em luôn yêu anh như anh vẫn luôn yêu em. Xin cho đôi ta luôn yêu nhau, yêu nhau cho cuộc đời là thơ. Khi em vui bên anh, đôi ta yêu trong mê say. Trong con tim anh như luôn vang lên bao nhiêu câu ca say xưa tuyệt vời. Nhưng khi em say, ôm mây đen ra ngập lối. Bao đêm cô đơn lang thang, anh mong em trong tay cho quên đi buồn phiền. Xin em luôn yêu anh như anh vẫn luôn yêu em. Xin cho đôi ta luôn yêu nhau, yêu nhau cho cuộc đời là thơ. Bye.
Thưa chị nhà, hôm nay được thống nhất hai bên gia đình, vậy thì được hôm nay cũng là chính thức để làm hôn cho hai cháu. Vậy thì hồi là ta đứng lên cái lai là ba mẹ cháu cũng thấy có cái tài to được rồi, nghĩa là tình với gia đình gia tộc trong cái ngày chúng tôi để đón dâu. À, tôi xin đại diện này nhận cổ vật của nhà trai dòng hôm nay anh luôn chính thức là rể của gia đình này. Tôi xin nhận quà để mà có cái hôn nhân bạc này cưới nhau. Trầu miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khan thiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son đôi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang bình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khan khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang đình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay
chỉ cần nhau
Chân mang
quê xưa thành phố mới, rước em về con ngước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Hiền Hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi Hoa Quan ơi Hoa Quan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bến xưa. Dòng sông ơi Hiền Hoa ơi, có em về cây trái nở về trăng sáng đời anh. Dòng sông ơi thuyền Hoa ơi, có em về cây trái nở, có em về trăng sáng đời anh. Dòng sông ơi thuyền Hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về đời ta. Xương một thịt, đó là lời Chúa. Lời Chúa Kitô là sinh hoa kết trái phong phú trong cuộc đời đôi lứa của hai em. Xin mời cộng đoàn hát bài lời nguyện cho đôi tân hôn. Cuộc tình từ nay Chúa đã kết nhầm, loại người nào ai dám phân ly được? Cuộc tình hạnh phúc còn mãi thiên thu, nguyện cầu cùng Chúa ghé mắt sầu thương, đổ tràn hồng phúc xuân nước thì đây mãi mãi. Luôn luôn trung tín trong niềm mê tín, xin ban ân phúc cho cuộc sống gia đình trăm năm vẹn tình. Giờ đây chúng ta cùng hướng đến Thiên Chúa gốc trên cùng mọi gia tộc, xin Ngài hãy tình cho mà che chở gia đình mới này. Xin nghe lời nguyện. Nguyện xin Chúa
xin Chúa nhầm lời chúng con. Chúng ta cũng là cùng nguyện xin Chúa. Xin Chúa nhầm lời chúng con. Chúng ta cùng cầu nguyện cho bà con, cha mẹ, gia đình hai bên. Xin cho trong niềm vui được thêm con cháu trong gia đình, cũng thêm được tình yêu thương hiệp nhất để vun đắp hạnh phúc cho đôi bạn mới này. Cùng xin cho cha mẹ, cho luôn đêm tấm lòng mẹ cha, ai qua là bao chốn xa, thấy vui vui cho bạn mãi nhà suốt đời thi chung. Mẹ ơi, xin cho đôi bạn gắn bó yêu thương, dìu nhau đi trong cuộc đời lúc buồn lúc vui, để nên mai âm gia đình người khen Chúa hiền minh. Sau phần quà của ba mẹ chú rể là phần quà của bà nội chuẩn bị. Xin cảm ơn bà nội. Tiếp tục xin mời phần quà của bà ngoại. Và sau phần quà của bà ngoại sẽ là phần quà của ông nội chú. Xin cảm ơn bà ngoại. Tiếp tục xin mời phần quà của ông nội chú ạ. Và sau phần quà của ông nội chú sẽ là phần quà của người chồng bác ba. Sau phần quà của người chồng bác ba, xin mời phần quà của người chồng chú. Sau phần quà của người chồng chú sẽ là phần quà của hai cậu là cậu ba và cậu út. Xin mời phần quà của người chồng của các cô chuẩn bị ạ. Và xin mời sau phần quà của vợ chồng cô hai đại diện cho cô thì sẽ đến phần quà của các dì, và xin mời dì Nam đại diện các dì lên trao quà cho hai cháu. Tiếp tục xin mời phần quà của ba đời đầu đó là ba Phụng. Xin mời phần của vợ chồng anh chị hai của chú rể. Xin mời phần quà của em trai chú rể. Và sau phần quà của em trai sẽ là phần quà của em Tùng, con dì Hạnh. Như vậy nhà trai chúng ta còn có ai trong quà để chúng ta lấy này. Just
vàng đôi tim nay đã say. Chốn ngân yêu thương ngàn nụ hôn kết mơ tâm em. Tình trời mây yêu muôn kiếp không xa rời. Đêm yêu đương nồng say tình mãi không phai. Nghe hoa cỏ mây tỏa nát đâu đây. Ngắm sao trời thấy yêu người ngày mai đây ta sánh. Cha-cha-cha, nào hãy hát theo nhịp cha-cha-cha. Ta đã hát cho đời cùng trái chín tuyệt vời. Tình yêu sẽ kết duyên đẹp đôi. Một ca khúc chương tình cha-cha-cha, dành cho lứa đôi mình cha-cha-cha. Đêm giây phút tương phùng luôn mãi mãi khôn cùng. Bài ca hạnh phúc riêng đôi mình. Ngày mới hoa tươi về gieo khắp nơi, ngày vui hương hoa về hôn lứa đôi hạnh phúc. Kính thưa tất cả quý vị, từ ngàn xưa cho đến tận bây giờ và mãi tận ngàn sau, tình yêu luôn là một câu chuyện dài với rất nhiều diễn tiến đầy cảm xúc cùng vô vàn những màu sắc khác nhau. Song vẫn có một điểm chung là khi bước vào tình yêu, khi đôi trái tim đã hòa cùng một nhịp thì những đôi ngương luôn muốn gắn kết với nhau trong một mái ấm gia đình. Nếu như em là cỏ thì anh là cây, em là mưa thì anh là mây, em là cửa thì anh là nhà, mà em là hoa thì anh là lá. Chẳng có thứ gì ngăn cản được tình yêu của đôi bạn trẻ chúng ta. Chính vì lẽ đó, sau một thời gian quen biết khá dài tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi mà hai bạn đang sinh sống và làm việc, thì anh chị đã kịp bén duyên sâu với mong ước được tìm hiểu với nhau một cách sâu sắc và trân trọng hơn nữa trong bầu khí hạnh phúc gia đình. Ngày hôm nay, trong không khí ngập tràn sắc màu và hơi thở nồng nàn của hương trường, chúng ta vui mừng chào đón toàn thể quý vị về tại nơi đây để cùng nhau nâng ly rượu hồng và gửi lời chúc mừng hạnh phúc đến đôi bạn trẻ. Và không để quý vị anh chị các bạn phải chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta hãy dành những tràng pháo tay thật giòn tan để chào đón sự hiện diện của hai nhân vật chính đẹp nhất của hành tinh yêu nhân, Nguyễn Thị Minh Hiếu. Tay trong tay tiếng tiền chiếc tiền của hôn trường. Ô kìa, chú rể Á Loan là đây, còn Minh Hiếu cô dâu thì rất đẹp mặn mà. Đi bên cạnh chú rể thật là xứng đôi. Hãy trang bị cho mùa xuân trở lại. Minh Hiếu với nhan sắc đầu mùa đã làm sới với đã lọc môi. Trên môi đang nở một nụ cười thật tươi chào đón đến tất cả quý vị anh chị và các bạn. Bên cạnh đó chú rể của chúng ta cũng không cua thua kém phần nào phải không ạ? Tỷ đẹp trai, chuẩn sói cao luôn, triệu like phải không quý vị? Vâng, trong không gian lộng lẫy chúc mừng hạnh phúc cho hai em, cho phép vì làm chương trình xin được thay mặt cho dịch vụ âm thanh ánh sáng, dịch vụ tiệc cưới xin chúc thêm em trăm năm tình viên mãn, ban đầu nghĩa phu thê, và sẽ có một bé trai bé gái thật xinh đẹp và ngáo nghỉnh. Và để chúc phúc cho đôi bạn, chúng ta còn chần chờ gì nữa, một tràng pháo tay để chúc mừng. Thưa quý vị thân mến, để có được ngày vui hạnh phúc trọng đại của hai em ngày hôm nay, chúng ta không thể không nhắc đến những bậc làm cha làm mẹ, là những đấng sinh thành đã có công dưỡng dục và tác hợp cho hai con nên vợ thành chồng. Và ngay từ lúc bây giờ, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính giới thiệu và kính mời lên sân khấu. Về phía đoàn gia đình nhà trai, xin được mời ông Phạm Thắng và bà Nguyễn Thị Mỹ là ba mẹ của chú rể. Về phía đoàn gia đình nhà gái, xin được trân trọng kính mời bà Nguyễn Thị Quế là mẹ của cô dâu cùng với bác của cô dâu, chúng ta tiến lên phía trên sân khấu. Xin được mời ba mẹ của chú rể đứng bên cạnh chú rể, đứng bên cạnh con trai của mình. Và xin được mời mẹ của cô dâu cùng với bác của cô dâu đứng bên cạnh con gái của mình.
quý vị, trên sân khấu này bây giờ đây là sự hiện diện đông đủ của hai bên gia đình. Và như người ta thường nói, có con dâu thì sâu con mắt, có chàng rể thì bể cả người. Nhưng ngày hôm nay tôi thấy anh Sư và chị Sư của chúng ta chẳng hề sâu mà cũng chẳng hề bể. Ngược lại trông rất là duyên dáng xinh đẹp và không kém phần lịch lãm, phải không ạ? Vâng, trong không gian lộng lẫy ngày hôm nay, xin mời hai bên gia đình chúng ta cùng cúi đầu cảm tạ chi ân đến tất cả quý vị đã có mặt trong hiện trường tiệc cưới. Kính thưa tất cả quý vị, hôm trường trưa hôm nay thật sự ngập tràn những sự ưu ái, những tình cảm của tất cả quý vị đã có mặt về tại Tư Gia. Và để đáp lại những tình cảm chân thành đó, sau đây tôi xin được trân trọng kính mời những vị đại diện của hai bên gia đình lên có đôi lời phát biểu. Con xin được về phía đoàn gia đình nhà trai, xin được trân trọng kính mời bác của chú rể. Kính thưa quý vị đại diện chính quyền địa phương, thưa hai họ, bà con nội ngọ bốn bên, cùng tất cả bà con thân bằng quý cùng của gia đình và những người bạn bè khách quý của hai cháu. Hôm nay ngày 1 tháng 5 năm 2018 nhằm ngày 16 tháng 3 năm Mậu Tuất là ngày chính thức lễ thành hôn và vu quy cho hai cháu của chúng tôi xin thay mặt cho nhà trai xin trước tiên xin cảm ơn tấm lòng quý báu của tất cả quý vị đại biểu hai họ cùng toàn thể bà con nội ngoại đã bỏ chút ít thời giờ đến tham dự buổi lễ thành hôm nay. Chúng tôi thành thật cảm ơn. Kính thưa quý vị, mỗi con người sinh ra và lớn lên ai chắc cũng phải có được ngày hôm nay, tức là ngày hôm nay là ngày chính thức lễ thành hôn cho vô quy của hai cháu. Hai cháu biết rằng mỗi con người chúng ta lớn lên, tức là ai cũng phải bước vào ngưỡng cửa cuộc đời. Hai cháu đã quen nhau, tìm hiểu nhau trên con xây dựng trên con đường hạnh phúc, con đường là con đường trăm năm của hai cháu. Hai cháu cũng biết kính trọng, thương yêu và đùm bọc lẫn nhau. Đó là một điều tất cả trong trường chúng tôi rất mong muốn. Thì chúng tôi cũng xin thay mặt cho nhà trai, cho gia đình xin nhận cháu Hiếu là một người dâu của gia đình chú Bảy và một người dâu của gia đình tộc Phạm Đại chúng tôi. Trước khi dứt lời, chúng tôi cũng xin cảm ơn họ nhà gái đã đưa cháu về làm dâu đúng thời gian quy định và xin cảm ơn tất cả quý vị trong hậu đường một lời chúc sức khỏe. Kính thưa bà con nội ngoại bốn bên, kính thưa quý vị đại diện của chính quyền địa phương cùng bạn bè thân hữu của gia đình họ nhà trai cũng như bạn bè của Luân và Hiếu có mặt trong hôn trường hôm nay. Lời đầu tiên tôi xin cảm ơn bên họ nhà trai đã đón tiếp họ nhà gái của chúng tôi đến một cách nhiệt tình, thâm tình và đầy lòng thân mến. Tiếp theo tôi xin nhân trong cái dịp này chúc quý vị có mặt trong buổi tiệc mừng đám cưới hôm nay, chúc vì sức khỏe, dồi dào sức khỏe, thành đạt trong cuộc sống. Chúc hai cháu Loan và Hiếu tất cần biển đông. Trong khi rất rượu thì chú rể có thì thào vào tai cô dâu rằng: Mình Hiếu ơi, em như một chén rượu nồng, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là một chén rượu cay, anh xin nguyện uống để say đến trọn đời. Một lần nữa xin chúc cho đôi bạn của chúng ta trong năm hạnh phúc. Cô dâu chú rể đẹp từ anh ly rượu hiếu thảo để tỏ lòng biết ơn. Xin mời chú rể và cô dâu cùng dâng rượu cho ba mẹ của chú rể. Làm con phải hiểu. Xin mời chú rể dâng rượu cho bác của cô dâu và cô dâu dâng rượu cho ba của chú rể. Hai lần đối vào nhau, hai lần cô dâu chú rể với chúng con mẹ cha và tất cả. Không
lý trường mà chúng con dâng lên cho mẹ ngày hôm nay. Nhưng thay cho lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đã bắt được cho hai con nên vợ thành chồng. Tiếp tục xin mời cô dâu và chú rể cùng đón nhận ly rượu hạnh phúc của mình. Cô dâu và chú rể cùng lui xuống một bước à, cùng quay mặt vào nhau, lui xuống một bước, cùng quay mặt vào nhau, đan tay nhau để uống ly rượu sa bôn. Và xin mời anh sư, chị sư chúng ta cùng tiến lên phía trên để cùng cạn ly. Quý vị ơi, chúng ta hãy chuẩn bị rót thật đầy những ly rượu, những ly bia, những ly nước nghĩa tình để chúng ta cùng hô một tiếng vô thật to sau 3 tiếng tế của chương trình được không ạ? Quý vị ơi, 1, 2, 3, vô! Sao quý vị không vô lại cho chúng ta vô tay thật lớn nữa không ạ? Vâng, xin cảm ơn. Kính chúc cho tình gia đình, tình công gia của hai bên gia đình ngày càng kêu sơn và nhận quà. Thì cô giáo có thể cười tươi lên ạ. Quà của mình đó mình cứ lấy đi. Quá đơn giản, ôi chiếc hôn lòng giữa hơi thở đêm mê ngây ngất đắm say. À, tối giờ không chịu ngủ bởi vì hôm nay có vợ. À, bây giờ chú rể mới nói cho MC là anh ơi, cho em nói lời cảm ơn. Vâng, xin mời chú rể ạ. Vâng, và lời đầu tiên con cũng xin thay mặt cho hai hộ nhà trai và nhà gái gửi lời chào đến tất cả các bác, các cô, các chú, các anh, các chị và các bạn lời chào trân trọng lắm. Và hôm nay thì thật sự con rất là vui, con cũng không biết nói gì, thì con cũng xin thay mặt cho vợ con là Hiếu gửi lời cảm ơn đến ba má và bác là những người đã có công sinh thành và dưỡng dục chúng con để chúng con có được những ngày hôm nay. Và cũng cảm ơn ba má và bác cũng luôn ủng hộ những ý kiến của con và cũng lo lắng cho con để cho con có những thành công trong cái ngày đám cưới như thế này. Và con cũng xin cảm ơn tất cả mọi người đã trong cái việc ngày mùa mặn gọn thế này tôi bỏ một chút ít thời gian ra để đến chung vui cùng với vợ chồng con. Và cảm ơn niềm vui mến được truyền tải đến tất cả các bạn. Và các chúng ta hãy đăng ký những tiết mục hát mừng hạnh phúc để người làm chương trình sẽ truyền tải những ca khúc quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay. Và buổi đầu chương trình hát mừng hạnh phúc trưa hôm nay. Yeah.
Trên
xưa, buôn xuân trên thân bao nhiêu nẻo đường. Anh ngồi đây nhớ em nhiều và thầm mong một ngày sẽ rỡ tình yêu. Anh chờ em như lúc xưa, như bây giờ và chờ đợi mai sau. Cho dù mưa giông, cho dù nắng cháy, anh vẫn chờ. Những tiếng cười giòn vặt không trời, những lúc sớm hơn em là niềm câu nói. Những tay ngày hồi nhìn nô đùa, hồi thơ tuyệt vời người ơi. Chiếc trao vàng nhẹ rơi tung đàn, những nói nhạc cho bài ca anh hát. Hát với đời ngày vui bên người, để con tim nghe thiên ta. Lòng anh chắc như em lâu rồi, hạt kia ra nói câu yêu người. Giờ tình mong manh xoa nhòa ngày say, đành cầm đinh em đâu hay tình anh. Mùa xuân đến em tươi cười, cả bà xuân anh mai yêu đời. Mùa thu đi qua nói gì cùng em, mùa đông đến em lấy nữa tươi đẹp. Ngày xưa đã cho anh hy vọng, một ngày anh yêu anh nói lòng. Đời cho ta qua nhiều ngày vui, anh chỉ nói những lời đau môi. Tại sao
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.